Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Nếu bạn từng chơi qua siêu phẩm Far Cry 3 sẽ chú ý đến những biểu hiện thần lực cũng như các cơn mơ của nhân vật chính Jason Brody. Những cơn mơ này thường sẽ trả hắn về một vị trí nào đó. Sau khi tỉnh và không nhớ làm thế nào để đến được đó, nhà sản xuất từng giải thích thông qua game rằng điều này gắn với bùa chú của Citra. Nhưng mà thật sự có như vậy hay không? Hay đó vốn là ý đồ ngay từ đầu của Ubisoft khi dựng lại cuộc phiêu lưu tràn đầy tính ngáo đá của Jason Brody? Jason và Alice đều là ẩn dụ của vụ chơi thuốc quá liều. Bạn sẽ thấy khó hiểu khi trong Far Cry 3 sử dụng biểu tượng con bướm làm từ khẩu súng và sau đó là các trích dẫn nhắc đến Alice trong tác phẩm Alice lạc vào xứ sở thần tiên Alice Adventures in Wonderland. Tuy nhiên, khi đã chơi hết và cảm nhận hết, bạn sẽ thấy ý đồ này rất là thầm thúy. Đầu tiên họ sẽ ví một anh chàng thư sinh ngáo ngơ lại giống như Alice ngây thơ chui vô hang thỏ để đến một xứ sở lạ quắc lạ quơ, có cả bạn lẫn cả thù, là một ý tưởng độc đáo. Bạn sẽ thấy mối liên quan cơ bản ở đây, nhưng cũng không thể tự hỏi mấy lão thiết kế bối cảnh và kịch bản có hút la đu đủ để tìm cảm hứng không mà lại đưa ra cái ý tưởng này. Một mối liên quan khác nữa rất là thâm là bản thân tác phẩm Alice cũng bị hậu thế nghi ngờ rằng ám chỉ sự ảnh hưởng của chất tạo ảo giác. Tác giả của bộ truyện là Lewis Carroll, nên tác phẩm này sống ở thế kỷ 19, thời của thuốc phiện còn hợp pháp, và từ đó nhiều người cho rằng cuộc phiêu lưu của Alice được mô tả tương tự như cái ảo giác khi sử dụng thuốc tạo ra. Nhóm làm game cũng đã rất thầm khi mà đưa ra hai hình ảnh Jason và Alice để ám chỉ cuộc phiêu lưu của họ có điểm chung là ngáo đá. Nhưng mà đối với Jason Brody, nó lại liên quan đến một ứng dụng khác của thuốc dạng ma túy ảo giác. Chúng ta sẽ tìm hiểu ở phần mô tả trực tiếp trong cốt truyện game sau đây. Bùa chú, thuốc tiên và thầy phù thủy. Lần đầu tiên Jason tiếp xúc với những ảo giác chính là lúc anh diễn kiến nữ thủ lĩnh Citra. Con mụ này đã dụ chàng trai ngáo ngơ uống một chai nước chẳng biết được vắt ra từ cái khe nào nữa, với lời ép buộc là uống xong mới giúp đỡ chàng ta. Thế là chàng trai vì muốn cứu bạn gái và gia đình đành phải bịt mũi tu hết thứ chất lỏng trong bình mà chẳng biết có chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm hay chưa nữa. Kết quả là anh rơi vào một ảo giác cực kỳ rối rắm như một giấc mơ đan xen từ việc rơi từ trên cao xuống rồi bơi ở trong nước, rồi sau đó gặp một người chưa bao giờ gặp và một thứ mình chưa từng biết đến, đó là con dao thiên của bộ tộc Rakyat. Không biết tại sao mà các ông mọt leo cây là cho rằng thứ Jason uống là một loại chất gây ảo giác. Thực ra, lịch sử của việc sử dụng thảo dược gây ảo giác nói trắng ra là dạng thô của Mai Thúy á, đến từ rất xa xưa khi mà các thầy mo của những bộ tộc cổ đại sử dụng thảo dược để thực hiện các buổi tế lễ. Một trong những ví dụ đó là thuốc có tên Ayahuasca của thổ dân Nam Mỹ. Nó được nấu bởi một số loại lá cỏ, hạt cây có chất gây ảo giác. Khi uống vào, người chịu phép sẽ bị sai trong vòng 6 tiếng, sau đó họ sẽ trải qua nhiều ảo giác siêu thực, thoát khỏi thể xác, bay khỏi không thời gian, tiếp cận với đại trí tuệ và khám phá ra tiềm lực của bản thân. Nghe thì thấy huyền bí đấy, nhưng nghĩ kỹ thì giống y như nốc thuốc lắc xong là lên cơn ảo giác vậy. Bộ tộc Rakyat trong Far Cry 3 cũng là một dân tộc có truyền thống lâu đời, vì vậy việc uống các loại thuốc để tìm mục đích sống hay là khai phá sức mạnh tâm linh của bản thân theo phong tục là quá bình thường. Vì Citra là tộc trưởng nên cô ta nắm được các công thức bào chế thuốc gây phê pha cũng không có gì lạ. Những cơn ngáo đá tai hại của Jason Brody. Bạn thật ngây thơ khi nghĩ rằng Jason uống các loại thuốc đó xong sẽ trở thành một chiến binh hùng mạnh. Thật ra anh ta gặp những hậu quả bi thảm hơn rất nhiều. Chúng ta có thể bỏ qua những lọ thuốc đầu tiên giúp anh nhìn thấy lời giải cho việc phải tìm ra đặc vụ Willis. Lọ thứ hai có công thức khác giúp anh khai phá sức mạnh bản thân và tiêu diệt con quỷ bên trong, thực chất là một lọ ma túy kích dục của con mụ Citra. Nghĩ mà xem, là nữ chúa bộ tộc đang hừng hực thanh xuân như thế gặp anh chàng da trắng Kutawato, làm sao là chả thèm của lạ mà lem lem. Thế là đưa lọ thuốc vào cho nó, anh lóc bản thân, xong lại tận dụng đang trong cơn phê pha đè nó ra hấp diêm. Vừa thỏa lòng của nữ dương, vừa giúp chú Tây lòng xả lũ trong mấy ngày xa bạn gái. Việc chịch xoạc để giải tỏa stress cũng là điều mà y học đã công nhận từ lâu rồi, và Citra chỉ khéo léo dùng nó để lừa gã trai lạ tin vào phép thuật màu nhiệm trong cái bình thuốc cổ truyền mà thôi. Phương Tây họ có một từ chuyên môn cho trường hợp này, đó là date rape, tức là hẹn hò xong bỏ thuốc cho đối phương mê man rồi mần thịt. Citra chỉ khéo léo làm cho nó thành một nghi lễ kiểu ma mị như mấy ông thầy bói miệt vườn mà thôi.
Vash cũng chơi trò tương tự với Jason. Sau khi biết Citra tiếp cận Jason, Vash thừa biết rằng thằng nhóc ngáo ngơ này sẽ bị dụ uống thứ thuốc ảo giác kia. Hắn cũng chuẩn bị một thứ để đón Jason trong cuộc đối đầu với mình. Thứ bạn thấy Vash cắm vào ngực Jason lúc bắt đầu cuộc đấu boss có thể không phải là một con dao cổ, vì lúc đó Jason đang giữ nó. Cái thực sự cắm vào Jason lúc đó có thể là một ống tiêm chứa chất mai thí mà Vash đặc chế. Nó cũng có thể tạo ra những ảo giác dạng giấc mơ, tương tự như thuốc của Citra. Mối quan hệ chị em với Citra có thể giúp Vash biết một số cách để điều chế ra thứ thuốc tương tự. Nhưng cuối cùng, và cũng có thể là chi tiết hấp dẫn nhất, Vash bị giết trong cơn mơ của Jason. Hình ảnh cuối là hắn mở trừng trừng mắt và liếc nhìn Jason. Chúng ta chưa bao giờ thấy Vash chết thật. Khi tỉnh lại, Jason đã về bên Citra, nghĩa là chúng ta không trực tiếp thấy xác của hắn. Từ đây, nhiều fan đã hy vọng rằng gã hải tặc chưa hề chết mà chỉ lánh đi đâu đó mà thôi. Nhưng cái tai hại nhất của việc dùng quá nhiều táo dược chính là ảo giác đến ngay cả khi không chơi thuốc. Bằng chứng rõ nhất chính là trận đấu với Hoyt cuối game. Sau khi bị hắn chặt một ngón tay, dù không bị áp thứ thuốc nào vào người nhưng Jason vẫn tự động rơi vào trạng thái ảo giác. Chỉ có điều, cơn ngáo đá này thật sự đáng sợ. Vì trong mơ chỉ đấu mỗi Hoyt thôi, nhưng mà tỉnh lại thì Jason đã thấy mình đồ sát cả tổng hành dinh của bọn cướp biển, sát phơi la liệt. Gã trai Tây với kỹ năng chiến đấu cao lại lên cơn ngáo thì một mình chấp cả trại lính chắc cũng không lạ mấy. Citra, nữ dương quyền năng hay ma nữ Pài Lắc? Khi Far Cry 3 liên kết giữa Jason và Alice, Citra được cho là có vai trò tương ứng với The Caterpillar, bác sâu bướm trong truyện. Bác sâu bướm vừa là người dẫn đường chỉ lối cho Alice lại vừa đáng ngờ về mặt sử dụng chất gây nghiện khi được mô tả có thói quen hút một thứ gì đó có mùi rất nồng trong chiếc bình kiểu shisha. Chưa kể giọng nói của bác cả trong truyện lẫn bộ phim hoạt hình đều tỏ ra khá là lè nhè. Ai từng làm quen với các bác nông dân chuyên cần hẳn cũng biết nó đại diện cho điều gì rồi chứ hả? Tóm lại, tất cả tội trạng của việc này là từ Citra, nữ vương đã quyến rũ chàng trai tội nghiệp Jason Brody vào con đường Paylock để rồi giúp cậu hủy diệt kẻ địch bằng cơn ngáo đá của mình. Là công hay tội thì chưa biết nha, nhưng mà lợi dụng người ta mê man trong ảo giác mà trộm tình thì không được rồi. Vì một bên được tận hưởng, còn một bên đang phiêu du ngoài vũ trụ thì không công bằng chút nào. I may have ended the vampire epidemic, but I still need answers from the woman. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay của Mọt Game. Nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Ngoài ra, đừng quên Mọt Game sẽ luôn có video mỗi tối vào lúc 7h30. Các bạn nhớ đón xem video nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.